5 dấu hiệu ung thư cổ tử cung dễ bị bỏ qua. Với hầu hết bệnh nhân ung thư cổ tử cung, những cơn đau dữ dội hay cảm giác khác thường không phải là dấu hiệu đầu tiên của bệnh. Ở giai đoạn đầu của căn bệnh này, hầu như không có triệu chứng. T.S. Matthew Anderson, khoa sản phụ khoa cao đẳng dược Baylor, Mỹ cho biết. Giống như hầu hết các loại ung thư, giai đoạn đầu bao giờ cũng dễ dàng điều trị và có kết quả tốt nhất. Đó là lý do tại sao cả CDC và Hiệp hội Ung thư Mỹ khuyến cáo rằng tất cả phụ nữ nên bắt đầu làm các xét nghiệm Pap thường xuyên ở tuổi 21. Theo tiến sĩ Anderson, nếu xét nghiệm Pap thấy những tế bào bất thường, còn được gọi là tiền ung thư, bệnh nhân sẽ điều trị bằng cách cắt bỏ tử cung. Phẫu thuật và biện pháp này mang lại hiệu quả cao nhất. Tuy nhiên nếu các dấu hiệu, triệu chứng bệnh đã phát triển thì việc điều trị có thể sẽ phức tạp hơn như hóa trị, xạ trị và kết quả mang lại không cao. Bởi vậy, phụ nữ hãy đọc để tìm hiểu những dấu hiệu và triệu chứng của ung thư cổ tử cung và sớm có biện pháp điều trị hữu hiệu. 1. Chảy máu âm đạo bất thường. Chảy máu âm đạo bất thường là triệu chứng liên quan nhiều nhất đến ung thư cổ tử cung. B.S. Joshua Cohen, chuyên khoa ung thư phụ khoa tại UCLA, Mỹ cho biết, tình trạng này có thể xuất hiện sau khi giao hợp hoặc giữa kỳ kinh nguyệt, ông nói. Bởi vậy, phụ nữ hãy đọc để tìm hiểu những dấu hiệu và triệu chứng của ung thư cổ tử cung và sớm có biện pháp điều trị hữu hiệu. 1. Chảy máu âm đạo bất thường. Chảy máu âm đạo bất thường là triệu chứng liên quan nhiều nhất đến ung thư cổ tử cung. Bác sĩ Joshua Cohen, chuyên khoa ung thư phụ khoa, Đại học California, Mỹ cho biết, tình trạng này có thể xuất hiện sau khi giao hợp hoặc giữa kỳ kinh nguyệt, ông nói. Lượng máu ra nhiều hơn chu kỳ kinh nguyệt bình thường hoặc chảy máu sau mãn kinh cũng là những dấu hiệu tiềm ẩn của ung thư cổ tử cung. 2. Đau vùng xương chậu. Tiến sĩ Anderson nói rằng triệu chứng đau vùng chậu là một trong những dấu hiệu quan trọng. Ông cho biết các cơn đau có thể được khuếch tán, hoặc có thể xuất hiện trong bất kỳ khu vực nào ở xương chậu, có thể đau buốt hoặc âm ỉ. Đặc biệt, nếu cơn đau mới hoặc dường như không liên quan đến chu kỳ kinh nguyệt. Đau khi quan hệ tình dục hoặc đi tiểu cũng là những dấu hiệu cảnh báo. 3. Dịch âm đạo bất thường. Dịch nhầy ra thường đục, có mùi hôi hoặc lỏng cũng là một dấu hiệu đáng quan tâm. Tuy nhiên, có rất nhiều nguyên nhân gây tiết dịch âm đạo bất thường mà không hẳn là bệnh ung thư. Vì vậy, nên đi khám để chắc chắn bạn không bị ung thư cổ tử cung. 4. Mệt mỏi. Tiến sĩ Anderson cho biết, ung thư cổ tử cung cũng là một nguyên nhân khiến bạn luôn cảm thấy mệt mỏi, kém linh hoạt và lười vận động, và nó có thể đi kèm với những dấu hiệu khác. 5. Thay đổi thói quen đi tiểu. Đi tiểu thường xuyên hoặc cảm giác như bạn luôn muốn đi là những triệu chứng liên quan đến căn bệnh này, bác sĩ Joshua Cohen nói. Ngoài ra cũng cần quan tâm đến đặc điểm của phân khi đi tiêu xem có dính máu không. Nếu câu trả lời là có trong khoảng thời gian trên 1 tuần thì có thể là dấu hiệu cảnh báo ung thư cổ tử cung. Tiến sĩ Anderson cho biết, tất cả các triệu chứng trên có nhiều khả năng xuất hiện trong độ tuổi sau 30, 40 hoặc 50 tuổi. Chúng tôi cũng thấy ung thư cổ tử cung xuất hiện ở phụ nữ ở độ tuổi 20, nhưng độ tuổi trung bình là khoảng 45 tuổi, ông cho biết thêm.